Game show trên sóng truyền hình nhảm nhí và vô duyên. Nhằm câu kéo sự chú ý của khán giả thì câu chuyện một số game show truyền hình gây sốc vì nội dung nhạy cảm, dung tục và vô duyên một lần nữa khiến khán giả rất ngán ngẩm. Thậm chí số lượng chương trình gây tranh cãi ngày một nhiều hơn mà không có dấu hiệu thuyên giảm. Những nhà sản xuất cố ý hay là nhà đài để lọt trên sóng. Vẫn còn những khúc mắc nhưng càng gây tranh cãi thì lượt xem chương trình càng tăng lên. Đây có lẽ là lý do bất chấp phản ứng của dư luận, những game show nhảm nhí và vô duyên vẫn tiếp tục được sản xuất và thậm chí độ táo bạo ngày một tăng hơn so với lúc trước, dung tục và cãi lộn trên sóng. Mới đây thì tập 351 của chương trình Vợ chồng son ngay sau khi lên sóng đã bị truyền thông và cả dư luận phản ứng dữ dội khi khai thác quá sâu về chuyện giường chiếu của các vợ chồng từng là cặp cha và con gái nuôi của nhau. Và trong đó thì có đoạn cặp đôi có nhắc đến một lần đi chơi về khuya thì anh Nguyễn Văn Hưng, 49 tuổi, kinh doanh tự do ở thành phố Hồ Chí Minh, phải thuê phòng khách sạn với chị Nguyễn Thị Nhất, 29 tuổi, cùng con trai nhỏ của chị. Tôi vào đó, tôi lướt Facebook, bé trai nghịch điện thoại còn cô ấy đi tắm. Sau đó thì cô ấy giục tôi cũng đi tắm. Tôi mới bảo rằng con cho em bé ngủ đi để bố đi tắm. Và đến khi tôi tắm xong thì hai mẹ con cô ấy nằm ở bên trong. Tôi sợ cô ấy đánh giá lần nữa nên nằm ở mép ngoài cùng vì sợ mất mặt. Nhưng khi cô ấy cho thằng bé ngủ xong, tôi cứ tưởng hôm nay sẽ thất bại nốt, thì không ngờ cô ấy bảo rằng bà chấm, nói thật chứ, gái một con trông mòn con mắt, anh Hưng kể lại. Và không dừng lại ở đó thì cặp đôi này còn vô tư kể nhiều chuyện về cuộc sống vợ chồng hàng ngày khiến khán giả phải đỏ mặt. Trước đó thì chương trình này cũng nhiều lần bị phản ứng gay gắt vì khai thác quá tỉ mỉ chuyện phòng the của các cặp đôi tham gia. Thậm chí có nội dung còn do chính MC chủ động gợi mở. Chẳng hạn như khi khách mời Hana Sang Anh đang kể tật xấu của chồng thì MC Quốc Thuận liền hỏi trong chuyện trả bài thì anh ấy có nhiệt tình hay không. Và điều đáng nói khi phát sóng trên HTV thì chương trình cắt bỏ những đoạn chia sẻ nhạy cảm. Nhưng trên kênh YouTube của nhà sản xuất thì đa số video chia sẻ của khách mời được đặt cho tiêu đề liên quan đến vấn đề tình dục. Chẳng hạn như là bị vợ tố PD thì chồng chịu không nổi gồng liền mấy hiệp khiến vợ hết hồn, hay là múi xù thách thức dì bảo khiến chồng ngực đỏ mặt vì vợ quá táo bạo. Và những tiêu đề không giấu mục đích câu rating bằng những câu chuyện sốc. Điều này khiến không ít phụ huynh lo lắng bởi chương trình được phát trên kênh YouTube sẽ có rất nhiều đối tượng khán giả truy cập và những nội dung thô thiển phản cảm sẽ ảnh hưởng không tốt đến trẻ vị thành niên. Và không chỉ riêng vợ chồng son thì rất nhiều game show khác cũng từng bị lém đá vì nội dung phản cảm. Đơn cử trong tập 7 chương trình Kèo này ai thắng phát sóng trên khung giờ vàng vào hồi tháng 3 trên sóng của VT3 đã khiến khán giả bức xúc khi để lọt cảnh người mẫu dùng tay vào miệng ngậm củ cải trắng để thí sinh Hoàng Khanh phi rào. Hành động trên bị chỉ trích vì quá phản cảm, đặc biệt trong một chương trình của VTV và chiếu vào khung giờ có nhiều đối tượng khán giả theo dõi, trong đó có cả trẻ em. Sao lại có thể để hình ảnh này trên sóng truyền hình quốc gia được nhỉ? Khâu kiểm duyệt ngày càng quá kém, phản cảm quá VTV ơi, là những phản hồi của cư dân mạng. Thậm chí khi nội dung này được đăng tải trên YouTube còn bị dán nhãn 18+ hạn chế những người xem. Sau đó thì nhà đài đã ngay lập tức gỡ bỏ đoạn thử thách có phần xấu xí trên, bị người xem chỉ trích quá nhiều trên mạng xã hội. Hồi giữa tháng 2 năm 2020, trong tập có khách mời Phạm Hy và Tôn Tuấn Kiệt tham gia, thì game show Trí Khôn của ta đây gây chú ý bởi câu hỏi thách đố có phần nhạy cảm và dung tục. Cụ thể thì trong câu hỏi số 5 được chương trình đưa ra, cái gì nằm giữa hai chân người đàn ông? Thậm chí thì trước khi đặt câu hỏi này, MC Sam còn ngại ngùng khuyên người chơi nên suy nghĩ gần gũi. Sau đó thì đáp án được Phạm Hy đưa ra là cái đáy quần. Và chưa dừng lại ở đó thì Sam còn hài hước bắt bẻ, lỡ người đàn ông đó không mặc quần thì sao? Và đáp án được chương trình đưa ra chính là hai mắt cá trần. Và sau khi chương trình này được lên sóng thì câu hỏi này ngay lập tức nhận được rất nhiều phản ứng trái chiều từ dư luận. Nhiều khán giả cho rằng câu hỏi và đáp án mà nhà sản xuất đưa ra là không thuyết phục. Thậm chí một số người cho rằng đây là câu hỏi dung tục và quay sang chỉ trích của chương trình. Có khán giả thẳng thắn cho rằng câu hỏi mà chương trình đưa ra là nhảm nhí và yêu cầu bộ phận kiểm duyệt nên làm việc kỹ hơn về nội dung. Quá nhảm nhí, biên tập nên xem lại cách đưa ra câu hỏi.
Show này quá vô duyên, quá tục tĩu và thiếu đầu óc, một vài khán giả bình luận. Và không dừng lại ở nội dung phản cảm, những màn tranh cãi vô duyên của các nhân vật tham gia game show cũng bị khán giả ném đá một cách dữ dội. Gần đây nhất trong chương trình Giải mã kỳ tài thì cựu người mẫu Trang Trần không chút kiêng dè trong việc bày tỏ quan điểm và ra sức bảo vệ nó bằng mọi cách, và chẳng khác nào màn cãi tay đôi trước tiến sĩ Lê Thẩm Dương. Tiến sĩ Lê Thẩm Dương khuyên Trang Trần rằng nên chọn cách ứng xử nhẹ nhàng, văn hóa, thay vì cứ tranh cãi qua lại trên mạng xã hội. Và không đồng tình với ý kiến này, Trang Trần liên tục đáp lại bằng thái độ cực gắt, khiến tiến sĩ Lê Thẩm Dương lẫn MC Quyền Linh đứng hình. Và đối với những người cố tình đụng chạm là phải cuốc mặt cuốc mày ngày. Em không có thái độ quen nhịn, bố mẹ em thì em nhịn, chứ em không nhịn bất kỳ ai, bởi vì mình không sai, Trang Trần bộc bạch. Nghe vậy thì tiến sĩ Lê Thẩm Dương liền gợi ý, vậy tại sao mình không né mặt đi? Vì nói chuyện với một người dốt sẽ sinh ra hai người dốt. Và không đồng tình với quan điểm phải nhẫn nhịn mềm mỏng khi nói chuyện thì Trang Trần gay gắt hơn. Người ta nói với con rằng Trang mà không chửi sẽ kiếm được nhiều tiền hơn nữa. Nhưng nhiều tiền để làm gì? Nhiều tiền để phục vụ nhu cầu của mình. Xong nhiều tiền mà để nó đè đầu cưỡi cổ thì phải gọi là ngu. Thầy đang áp đặt suy nghĩ giống bọn ngu trên cộng đồng mạng đấy ạ. Thầy đang nhìn góc độ là con đang đục chúng nó, nhưng thầy cũng chưa hiểu thầy đâu phải là con ạ. Có những đối tượng con không cần phải nói. Và nói về những bình luận trái chiều của khán giả về hành động của mình thì Trang Trần đáp lại, tôi không có thói quen chỉ tay vào mặt người khác. Cựu người mẫu cho rằng tất cả là do việc cắt dựng của ekip. Việc cắt dựng gây cho khán giả cảm giác như thế thôi, chứ nếu như có hiểu là vậy thì cũng chẳng có vấn đề gì. Chương trình có quyền cắt dựng, ekip sản xuất có quyền kêu rating, miễn sao vẫn đảm bảo ý đồ của hai bên. Thêm nữa thì tôi nói tôi chẳng thấy có gì sai cả, và cũng chưa bao giờ bảo thầy nói sai cả, cô này chia sẻ. Trách nhiệm thuộc về những ai? Theo thống kê thì chi phí quảng cáo truyền hình tại Việt Nam giảm đáng kể so với những năm trước và đổ vào các kênh truyền thông số như là Facebook, Google hay là YouTube. Và khi tài trợ bị cắt và quảng cáo hao hụt để tạo thêm nguồn doanh thu thì từ mấy năm nay nhiều game show đã phát trên kênh YouTube nhưng nguồn thu thì không nhiều. Và để thu hút quảng cáo và bán được quảng cáo giá cao thì các đơn vị sản xuất phải chạy đua về rating. Nhưng thời buổi game show tràn lan thì rating các chương trình cũng giảm sút một cách nghiêm trọng. Đó là còn chưa kể, trong khi chi phí sản xuất game show thì mỗi năm mỗi tăng, doanh thu quảng cáo trên truyền hình thì lại có xu hướng ngày càng giảm. Tuy nhiên thì không thể vịn vào lý do này để nhà sản xuất tha hồ biến tấu, truyền tải với những nội dung rẻ tiền, nhảm nhí tới khán giả. Game show Bão Hòa cũng là lúc chọn lọc những chương trình được đầu tư nghiêm túc và chuyên nghiệp. Đại diện một đơn vị truyền thông thừa nhận, Việt Nam là một trong những nước chịu mua format từ nước ngoài, thậm chí là chịu chi lớn cho bản quyền. Đó là lý do khiến game show ngày một ồ ạt và nhanh chóng bão hòa. Và đến nay thì các game show đình đám trước đây, dù hay đến mấy, rating cao cũng chỉ ở mức hòa vốn hay là lãi một chút, và không lỗ thì đã là quá may mắn. Thực tế mà nói thì đây là xu thế tất yếu của thị trường giải trí. Tuy nhiên thì các nhà sản xuất vẫn phải làm. Lúc này thì bài toán kinh tế đặt ra là phải làm gì để giảm thiểu chi phí nhưng vẫn đảm bảo chất lượng và nội dung hấp dẫn. Với tình trạng như hiện nay thì nếu một game show có nội dung tốt, mới mẻ và dàn thí sinh chất lượng thì chắc chắn vẫn sẽ giữ chân được khán giả, đại diện này cho hay. Bản thân những chương trình game show cũng từng được các nhà quản lý, nhà phát hành tuyên bố sẽ rà soát lại các chương trình bị chê là phản cảm, dung tục để chấn chỉnh, nhưng sau đó một thời gian thì đầu lại vào đấy. Và trao đổi với báo chí về vấn đề này thì một lãnh đạo Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã giao phòng chuyên môn của Sở xem xét và thẩm định. Đại diện phòng chuyên môn mới được giao nhiệm vụ là ông Nguyễn Trịnh Đình Hòa đã chia sẻ với phóng viên. Về nội dung thì các game show này thuộc lĩnh vực giải trí, văn hóa, nghệ thuật. Vì thế việc thẩm định kịch bản nội dung trên cơ sở đánh giá nội dung của những chương trình nói trên thì Sở Văn hóa và Thể thao sẽ có căn cứ để xử lý. Tuy nhiên nếu chỉ một mình Sở Văn hóa và Thể thao thì cũng không thể kiểm soát tốt được. Vì thế rất cần sự phối hợp và cuộc nhanh chóng của các ngành văn hóa, ông Nguyễn Trịnh Đình Hòa cho biết. Ngoài ra thì vị đại diện phòng chuyên môn nói thêm rằng việc để xảy ra những nội dung phản cảm trong các chương trình game show là một lỗ hổng trong quản lý. Vì thế thời gian tới sẽ rất cần sự bắt tay của hai ngành văn hóa và thông tin, truyền thông để có cơ sở pháp lý trong việc thẩm định, kiểm soát và xử lý các chương trình giải trí có nội dung vi phạm các quy định pháp luật và vi phạm thuần phong mỹ tục.
Đó có thể là phương án cho việc kiểm soát nội dung game show trên truyền hình. Song mạng xã hội, YouTube lại là kẽ hở trong việc thẩm định. Theo luật sư Trần Anh Dũng, đoàn luật sư Hà Nội, hiện nay thì chúng ta vẫn chưa có chế tài cụ thể cho các nội dung được phát hành trên các nền tảng trực tuyến như là YouTube, bởi đây đều là những nền tảng của nước ngoài. Hệ thống máy chủ và người đứng đầu quản lý thì cũng không đặt tại Việt Nam. Cơ quan quản lý rất khó can thiệp vào hình thức phát hành này. Không thể vì rating mà bất chấp coi thường khán giả, mà không nghĩ rằng đó chính một ngày nào đó khán giả, bao gồm các bậc phụ huynh và cả những người trẻ, sẽ quay lưng hoặc tẩy chay chính những chương trình nhảm nhí và dung tục đến như vậy.